Gần đây, Sam Altman, một trong những người đang đứng trực tiếp tại vạch xuất phát của cuộc đua siêu AI, đã buông một nhận định rất lạnh lùng. Con cái tôi có thể sẽ không bao giờ thông minh hơn một cái máy tính. Tuyên bố này không chỉ đóng đinh một sự thật hiển nhiên về chỉ số IQ thôi, mà nó dội thẳng vào một câu hỏi triết học sắc lẹm và đáng sợ hơn rất nhiều. Nếu mọi câu trả lời, mọi logic và cấu trúc giải quyết vấn đề đều đã tuôn trào mượt mà chỉ bằng một cú nhấp chuột, thì phần cốt tùy nào của con người vẫn phải tuyệt đối tự khư khư ôm lấy. Chúng ta chỉ đang hồn nhiên sử dụng công cụ, hay chúng ta chuẩn bị đem outsource luôn trọn vẹn cả đặc quyền tự quyết duy nhất của não bộ? Xuyên suốt phần lớn chiều dài lịch sử, bộ não con người luôn đói khát thông tin. Chúng ta thiếu dữ liệu gắt gao, thiếu chuyên gia uyên bác và thiếu trầm trọng những người dẫn lối. Thế nhưng, AI đã lật úp cái bàn cờ nhận thức ấy. Bây giờ, sự khan hiếm không còn nằm ở đáp án nữa. Câu trả lời hiện đang trở nên quá rẻ mạt, mượt mà và ngập ngụa trào dâng ở khắp mọi nơi. Sự khan hiếm chết người hiện nay lại nằm ngay ở khả năng tự nghĩ, tự cầm cự sứt mẻ với một câu hỏi hóc búa và năng lực tự bệnh ra một kết luận mang tính cá nhân. Thói quen khoán trắng đầu óc hay sự chây ý nhận thức, cognitive outsourcing, không hề diễn ra một cách ồn ào. Nó đến cực kỳ êm ái. Bạn bắt đầu mượn máy để tóm tắt một tài liệu, mượn máy lên dàn bài, rồi rốt cuộc mượn luôn cả máy móc để định giá xem một sự việc phức tạp nên được phán xét đúng sai thế nào. Từ ranh giới tận dụng công cụ, nhảy sang bờ vực, nhượng quyền phán đoán, khoảng cách ấy hóa ra lại quá đỗi ngắn ngủi. Tri thức thô là thứ bọt bèo hoàn toàn có thể vay mượn. Bản báo cáo tóm tắt là thứ rẻ rúng, có thể bỏ tiền mua. Cấu trúc bài thuyết trình là món hàng hóa dễ dàng sao chép. Nhưng phán đoán, judgment, thì lại là một vũ trụ khác. Phán đoán là nơi hội tụ trọn vẹn của lương tri, sự cam kết trách nhiệm, một chút bản lĩnh và quyền tác giả của một con người. Quyền tác giả trong tư duy chính là vách ngăn sống, còn để giữ lấy sự tự do. Một khi bạn không còn khả năng tự chịu đựng cảm giác bối rối, không còn đủ sức dẻo dai, lần mò qua những ngõ ngách xù xì chảy xước của dữ liệu, bạn sẽ tự động đánh mất luôn năng lực nghi ngờ một câu trả lời được nhào nặn, quá đỗi hoàn mỹ. Nguy cơ lớn nhất không phải là việc bạn lỡ nhận về một câu trả lời sai lệch. Mối đe dọa lớn nhất là não bộ không còn cách nào phân biệt được một văn bản căn cơ đúng đắn với một thứ chỉ mới được xào xáo cho nghe có vẻ rất trọn vẹn. Tự nguyện giao phó phán đoán, con người tự tước đi tính tự chủ. Cốt tử, tự hạ cấp mình thành những cỗ máy trung chuyển ngoan ngoãn được dắt mũi bởi các thuật toán làm hài lòng vạn vật. Trí tuệ, rốt cuộc thì không bao giờ là một cái nhà kho để chứa chấp dữ liệu. Trí tuệ mang một hình hài sâu thẳm hơn, nó là biên giới của sự thích nghi độc lập và bài toán trách nhiệm giải trình tới cùng. Lằn ranh đích thực không nằm ở việc giống loài nào truy xuất dữ liệu nhanh hơn, mà nó được cắm chốt ở chỗ. Kết luận sinh tử cuối cùng được đưa ra sẽ do ai mạnh dạn đứng tên thầu khoán. Bạn có còn kiêu hãnh gánh vác mọi trách nhiệm nhọc nhằn đạo đức hay tự trốn tránh và ủy quyền toàn bộ lại cho một mô hình ngôn ngữ lớn? Khi bạn vứt đi đặc quyền đó, bạn chẳng hề cấy ghép chip vào não, cũng chẳng thay máu bằng hợp kim định tuyến, nhưng bạn đã âm thầm giương cờ trắng đầu hàng phần người từ lúc nào chẳng rõ. Việc trí tuệ thô sơ đang thoái trào thành một thứ tiện ích hạ tầng giao thông giá rẻ là điều không có vé khứ hồi. Giá trị kiêu hãnh của một con người hiện tại không còn đo lường bằng việc thi thố tốc độ ghi nhớ tính toán. Nó được đo chính xác bằng việc bạn có còn đủ kiêu ngạo nghễ để quyết liệt ôm giữ quyền được tĩnh lặng, quyền làm mọi thứ chậm lại, quyền ngẩng đầu hoài nghi và tự cõng trách nhiệm đẫm máu cho những gì mình kiên tín hay không. Biên giới khoa học thật sự chằng chéo, không nằm ở tít một mốc sự kiện singularity xa xôi nào đó. Nó nằm len lỏi rất gần, ngay tại chính khoảnh khắc bạn thả lỏng hai vai tặc lưỡi, giao bứng sinh mệnh tự do suy tư, phó thác hoàn toàn cho một cỗ máy biết vuốt ve sự lừa lọc của tâm trí. Chào mừng bạn đến với The Human Threshold, biên giới khoa học. Hãy ở lại cùng tụi mình.